Dici, Dici. Đó có con về. Ai đi xem, ai thích, ai đi, ai thấy, ai thấy. Tati, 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 Tati. Ai đi xem nè, xem nè. Ai đi, đâu là cái gì? Nè, nè, cái gì đó là? Hodik meni. Odi decko. Dođi decko. Dođi, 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 dođi. Ja, kak sam dobar. Hm? Dečki, skupaj ste? Dobri ste? Bravo!